Xin kính chào quý vị. Sách của Vasep số tháng 7 năm 2025. Thưa quý vị, với vai trò đại diện cho các doanh nghiệp trong ngành thủy sản, Hiệp hội Vasep đã chủ động tổng hợp các phản ánh từ doanh nghiệp hội viên trong quá trình thực thi các văn bản quy phạm pháp luật thời gian qua. Ngày 7 tháng 5 năm 2025, Hiệp hội Vasep đã gửi công văn số 117 tới Bộ Tư pháp để phản ánh khó khăn, vướng mắc do quy định pháp luật trong hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp thủy sản. Đồng thời đề xuất nhiều giải pháp cụ thể nhằm tháo gỡ, cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp. 3 nhóm vấn đề lớn được Vasep kiến nghị. 1. Vướng mắc do quy định pháp luật mâu thuẫn và chồng chéo. Một trong những vấn đề nổi bật là mâu thuẫn trong cách áp dụng thuế giá trị gia tăng đối với phế phẩm, phụ phẩm thủy sản. Cùng một loại phế phẩm nhưng tùy thuộc vào quy trình sơ chế hay đã qua gia nhiệt mà phải chịu hai mức thuế giá trị gia tăng khác nhau là 0% hoặc 10%. Điều này vừa gây khó khăn trong kê khai, hóa đơn, vừa tạo rào cản giao dịch cho với khách hàng. Kiến nghị Bộ Tài chính cần có hướng dẫn thống nhất, không phân biệt giữa sản phẩm sơ chế và chế biến, miễn kê khai và tính toán thuế giá trị gia tăng đối với phế phẩm chưa chế biến thành sản phẩm khác. 2. Vướng mắc tạo gánh nặng chi phí, cản trở đổi mới, hội nhập quốc tế. Các bất cập trong Nghị định 37 năm 2024 tiếp tục gây khó khăn cho doanh nghiệp hải sản trong thu mua nguyên liệu và sản xuất xuất khẩu. Vasep đề xuất Chính phủ sớm ban hành nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 37 trong tháng 7 năm 2025. Khoảng trống pháp lý về ngưỡng phát hiện tối thiểu MRPL. Sau khi thông tư 28 năm 2019 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn bị hủy bỏ, Việt Nam không còn quy định về MRPL để kiểm soát dư lượng kháng sinh cấm, gây khó khăn cho tiêu thụ nội địa dù sản phẩm đạt chuẩn xuất khẩu sang EU. Kiến nghị Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Môi trường bổ sung MRPL vào dự thảo Luật An toàn thực phẩm sửa đổi. Thiếu hướng dẫn chuyển mục đích sử dụng sản phẩm nhập khẩu để sản xuất khẩu và gia công xuất khẩu sang tiêu thụ nội địa khiến doanh nghiệp lúng túng. Kiến nghị Bộ Y tế cần bổ sung nội dung còn trống này vào khung pháp lý của dự thảo Luật An toàn thực phẩm sửa đổi. Không có hướng dẫn cấp giấy chứng nhận SC và CC theo IUU cho sản phẩm ruốc biển, một loài đặc thù khai thác gần bờ bằng phương tiện nhỏ. Đề xuất Bộ Nông nghiệp và Môi trường ban hành văn bản cho phép áp dụng mẫu giấy chứng nhận đơn giản cho sản phẩm ruốc biển. Khoảng trống pháp lý do chưa đưa vào văn bản quy phạm pháp luật nội dung xác nhận sản phẩm thủy sản là sản phẩm có hoạt động chế biến để hưởng ưu đãi thuế thu nhập doanh nghiệp cho hoạt động chế biến thủy sản. Kiến nghị Bộ Tài chính cần luật hóa nội dung công văn 2550 ngày 12 tháng 3 năm 2021 của Bộ Tài chính vào hệ thống pháp luật. Bất cập trong chính sách thuế tiêu thụ đặc biệt đối với rượu dùng làm nguyên liệu sản xuất hàng xuất khẩu. Vasep đề xuất miễn thuế tiêu thụ đặc biệt cho rượu phụ gia có nguồn gốc rượu dùng cho xuất khẩu hoặc rút ngắn quy trình hoàn thuế, áp dụng cơ chế hậu kiểm. 3. Vướng mắc do quy định thiếu rõ ràng, đa cách hiểu, không hợp lý. Khái niệm gia công, chế biến đơn giản trong Nghị định 31 năm 2018 của Chính phủ đang gây hiểu nhầm, dẫn đến cơ quan quản lý từ chối cấp giấy CO, yêu cầu ghi nhãn không phù hợp và tạo rào cản xuất khẩu. Kiến nghị Bộ Công Thương sửa đổi quy định, hướng dẫn rõ ràng và thiết lập kênh tham vấn nhanh giữa các phòng quản lý xuất nhập khẩu và Cục xuất nhập khẩu. Mâu thuẫn trong thuế giá trị gia tăng cho sản phẩm đông lạnh. Một số văn bản cho rằng sản phẩm không chịu thuế, trong khi kết luận thanh tra năm 2024 lại xác định phải áp dụng thuế suất 10%. Bộ Tài chính sớm ban hành văn bản hướng dẫn thống nhất, tránh mỗi địa phương áp dụng khác nhau. Quyết định 06 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ về hội nghị hội thảo quốc tế quy định quá rộng, yêu cầu xin phép cả các hoạt động nội bộ có yếu tố nước ngoài, gây thủ tục rườm rà. Đề xuất Bộ Công an làm rõ khái niệm, loại trừ hoạt động nội bộ, rút ngắn thời gian xử lý thủ tục và cho phép thực hiện toàn bộ trên môi trường điện tử. Vasep kêu gọi Bộ Tư pháp phối hợp với các bộ ngành liên quan như Bộ Tài chính, Bộ Nông nghiệp và Môi trường, Bộ Công Thương và Bộ Y tế để nghiên cứu, điều chỉnh kịp thời các quy định pháp luật đang gây vướng mắc. Vasep sẵn sàng hợp tác trong quá trình trao đổi, góp phần cải thiện hành chính và nâng cao sức cạnh tranh cho ngành thủy sản Việt Nam. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.